Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Tôi là Thùy Dương, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị đang có dự định đầu tư vào Việt Nam, tuy nhiên chưa biết đầu tư theo hình thức nào cho phù hợp. Vậy thì trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp những kiến thức cơ bản nhất liên quan đến các loại hình đầu tư theo quy định pháp luật Việt Nam hiện hành. Đến với chương trình của chúng ta ngày hôm nay, xin trân trọng giới thiệu luật sư Dương Văn Thực, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Vâng, xin chào luật sư Dương Văn Thực ạ. Rất vui khi được đồng hành cùng anh trong chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK ngày hôm nay ạ. Vâng, xin chào Thùy Dương, xin chào quý vị khán giả. Thưa luật sư, hiện nay thì việc đầu tư từ nước ngoài vào Việt Nam đang dần trở nên phổ biến rồi. Thì vậy thì trước tiên luật sư có thể cho tôi được biết là đầu tư được hiểu như thế nào ạ? Dạ vâng, về mặt tổng quan thì đầu tư chúng ta có thể hiểu đó là việc mà các nhà đầu tư dùng các cái nguồn lực về tài chính, nguồn lực về con người, về tài nguyên, về công cụ lao động vân vân để tiến hành triển khai việc đầu tư nhằm mong là đạt được các cái lợi ích theo kỳ vọng của chính mình. Thì trong cái vấn đề đầu tư vốn FDI của các nhà đầu tư nước ngoài thì cũng tương tự như vậy. Cô đọng được hiểu là việc các nhà đầu tư nước ngoài dồn cái phần vốn về mặt tài chính và phần nhân lực, trí tuệ của chính mình để tiến hành đầu tư tại Việt Nam nhằm đạt được cái kỳ vọng đây là cái giá trị về thu được các cái lợi nhuận dòng và chuyển về quốc gia của mình. Thì đây được hiểu là đầu tư tài chính từ nước ngoài vào Việt Nam. Cảm ơn chia sẻ luật sư ạ. Thưa luật sư, vậy thì theo quy định hiện hành của Việt Nam ấy, thì là hiện nay có những hình thức đầu tư nào ạ? Vâng, xét theo nghĩa rộng thì đầu tư gồm hai hình thức là đầu tư trực tiếp và đầu tư gián tiếp. Hiện nay thì căn cứ theo điều 21 là đầu tư năm 2020 thì về các hình thức đầu tư trực tiếp thì chúng ta có thể xác định được một số các hình thức đầu tư cụ thể như sau. Thứ nhất là nhà đầu tư tiến hành để thành lập tổ chức kinh tế tại Việt Nam. Thứ hai là nhà đầu tư có thể tiến hành là góp vốn mua cổ phần, mua phần vốn góp tại tổ chức kinh tế đã được thành lập ở Việt Nam. Thứ ba là nhà đầu tư tiến hành để thực hiện dự án đầu tư mà không thành lập tổ chức kinh tế tại Việt Nam. Thứ tư là đầu tư theo hình thức hợp đồng BCC. Hợp đồng BCC là cái dạng mà chúng ta tiến hành, các nhà đầu tư tiến hành là hợp tác với nhau, thành lập dự án và không thành lập tổ chức kinh tế mà là chỉ thành lập ban điều phối mà thôi. Và thứ năm là các cái hình thức đầu tư khác theo quy định của chính phủ. Dạ vâng. Vậy thì luật sư có thể cụ thể hơn một chút về một số cái loại hình đầu tư đang phổ biến hiện nay được không ạ? Vâng, nhân đây thì tôi cũng xin giải thích chi tiết về một số các cái hình thức đầu tư tại Việt Nam cụ thể như thế này. Cái thứ nhất là về hình thức đầu tư thuộc cái dạng là thành lập tổ chức kinh tế. Đầu tiên chúng ta hiểu cái tổ chức kinh tế đó là doanh nghiệp đấy, là tổ chức quản lý thực hiện dự án mà chúng ta nôm na vẫn hay gọi nó là doanh nghiệp. Đấy, thì về mặt quy trình thì bao giờ nhà đầu tư sẽ tiến hành để xin, nếu như thuộc diện chấp thuận chủ trương thì sẽ phải thực hiện cái bước xin chấp thuận trước. Sau đó là sẽ thành lập dự án và xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Nhưng mà sau đó là bước tiếp theo sẽ là thành lập công ty, tức là tổ chức quản lý thực hiện dự án để đứng ra quản lý cái dự án đó. Thì như vậy đây chính là cái hình thức mà thành lập cái tổ chức kinh tế. Thứ hai đó là nhà đầu tư thông qua hình thức là góp vốn mua cổ phần, mua phần vốn góp ở trong các cái tổ chức kinh tế mà đã được thành lập trước rồi ở Việt Nam. Cái vấn đề này chi tiết được hiểu là nhà đầu tư có thể là tổ chức hoặc là cá nhân. Khi đầu tư sang Việt Nam và vì một cái lý do nào đó, vì nhu cầu của họ muốn rằng là sẽ tham gia hoạt động ở một cái công ty đã được thành lập trước đó rồi, có thể là vì họ thích cái tổ chức đó, nó có những cái lợi thế về mặt kinh doanh hoặc là về thâm niên của tổ chức đó, về thương hiệu tổ chức đó, thì họ sẽ đứng ra họ mua và trở thành thành viên hay là cổ đông của công ty đó. Đấy, chứ không đứng ra để thành lập dự án theo tuần tự theo những cái bước mà một cái dự án mới nữa. Đấy. Thì cái này thì chúng ta được hiểu rằng là hình thức đầu tư thông qua việc là góp vốn, mua phần vốn góp, mua cổ phần trong tổ chức quản lý thực hiện dự án tại Việt Nam. Thứ ba là thực hiện dự án đầu tư tại Việt Nam. Cái trường hợp này thì được hiểu là việc nhà đầu tư triển khai dự án ở Việt Nam mà không cần phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và cũng như là không triển khai thực hiện cái tổ chức quản lý dự án tại Việt Nam. Thì đối với cái trường hợp triển khai dự án như này thì thông thường chúng ta vẫn hay gặp đối với là các cái dự án về PPP, đầu tư công tư đấy. Thì quý vị liên quan đến cái dạng dự án PPP này thì quý vị có thể là tham khảo ở luật đầu tư điều 16 và điều 45 của luật đầu tư năm 2020.
thì quý vị sẽ rõ hơn về việc này. Hình thức thứ tư ở đây là thực hiện đầu tư theo hợp đồng BCC. Cái dạng này ở Việt Nam hiện tại giờ chúng ta cũng tương đối là phổ biến. Thì thực hiện dự án theo hợp đồng BCC đây chúng ta hiểu rằng là nhà đầu tư nước ngoài kết hợp với lại nhà đầu tư Việt Nam để ký một cái hợp đồng hợp tác với nhau theo nó được gọi là hợp đồng BCC, tức là triển khai dự án nhưng mà không thành lập tổ chức quản lý thực hiện dự án, tức là không thành lập công ty mà chỉ thành lập ra ban điều phối để quản lý dự án đó mà thôi. Và ban điều phối này thì cái chức năng thì về mặt cơ bản nó cũng giống như là công ty thôi, nó cũng có con dấu riêng, có tài khoản ngân hàng và có cái dòng tài chính riêng của nó. Thì đây là 5 cái hình thức đầu tư cơ bản nhất ở Việt Nam. Thì tôi xin chia sẻ để quý nhà đầu tư cũng có thể nắm được cái vấn đề này. Cảm ơn những chia sẻ cụ thể của luật sư về các cái hình thức đầu tư phổ biến hiện nay ạ. Vậy thì luật sư có thể cho tôi và cái nhà đầu tư được biết rằng là cái hình thức đầu tư trực tiếp và đầu tư gián tiếp thì cụ thể được giải thích, có thể giải thích ngắn gọn như thế nào? Dạ vâng. Cái hình thức đầu tư trực tiếp thì chúng ta có thể hiểu nôm na như thế này, tức là nhà đầu tư nước ngoài ấy, họ bỏ vốn vào đầu tư vào thị trường Việt Nam. Thế thì nó có hai cái vấn đề chính. Cái thứ nhất là họ đầu tư vốn trực tiếp vào thị trường Việt Nam, và cái thứ hai là họ đồng thời sẽ nắm cái quyền để kiểm soát và điều phối các cái hoạt động của công ty. Thì thỏa mãn hai cái yếu tố này thì chúng ta coi đó là đầu tư trực tiếp. Đấy. Thế còn đầu tư gián tiếp là gì? Đầu tư gián tiếp thì thứ nhất là cũng giống như đầu tư trực tiếp, là họ trực tiếp bỏ vốn vào thị trường Việt Nam. Hoặc có thể thông qua một bên thứ ba nào khác với các định chế tài chính trung gian. Cái vấn đề thứ hai nó khác với đầu tư trực tiếp, đây là họ không trực tiếp đứng ra quản lý cái phần vốn góp đó, tức là họ không đứng ra quản lý, không quản lý cái công ty, cái tổ chức mà họ bỏ vốn vào để đầu tư hoạt động đó, mà cái việc mà quản lý công ty này có thể là do một cái bên khác đứng ra để quản lý thay cho họ về cái đó, và tức là họ không có cái quyền trực tiếp quản lý vào mặt công ty. Thì như vậy thì là cái này thì chúng ta gọi là đầu tư gián tiếp, và nó có khác nhau ở cái vấn đề thứ hai như tôi vừa nói. Vâng. Vậy thì như vậy là với những cái hình thức đầu tư mà luật sư vừa mới kể đến theo như cái quy định của luật đầu tư năm 2020 đấy ạ, thì những hình thức nào sẽ được xét vào là đầu tư trực tiếp và cái nào sẽ là đầu tư gián tiếp ạ? Liên quan đến vấn đề này thì căn cứ vào luật đầu tư và các cái văn bản pháp luật hiện hành ấy, thì chúng ta hiểu được các hình thức đầu tư trực tiếp nó sẽ bao gồm, thứ nhất là đầu tư thành lập tổ chức kinh tế, thứ hai là hình thức đầu tư thực hiện dự án mà không thành lập tổ chức kinh tế, cái thứ ba là đầu tư hình thức đầu tư theo hợp đồng BCC, và thứ tư là hình thức đầu tư góp vốn, mua phần vốn góp tại các tổ chức đã được thành lập ở Việt Nam rồi. Thì đây được coi như là các hình thức đầu tư trực tiếp. Đối với lại các hình thức đầu tư gián tiếp thì chúng ta có thể kể đến ở thị trường Việt Nam rất là phong phú. Cụ thể thứ nhất là các nhà đầu tư nước ngoài có thể là đầu tư thị trường Việt Nam thông qua hình thức là mua trái phiếu của doanh nghiệp, mua trái phiếu đồng thời sẽ là xác lập cái vai trò là chủ nợ của doanh nghiệp, và doanh nghiệp sẽ là người nợ của chủ đầu tư là người nước ngoài. Tiếp theo nữa là họ có thể là tiến hành để mua các cái loại cổ phiếu trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Cái việc này thực hiện đến bây giờ tương đối là dễ dàng. Thì khi mà mua cổ phiếu thì đồng thời họ sẽ là chủ sở hữu của doanh nghiệp nhưng mà sẽ không trực tiếp tham gia quản lý doanh nghiệp. Hình thức tiếp theo đây là các nhà đầu tư có thể tiến hành đầu tư thông qua các cái chế định tài chính trung gian. Ví dụ như các quỹ ủy thác về mặt đầu tư. Đấy, mình gửi tiền vào đó, sau đó là các quỹ này đứng ra quản lý các cái phần tiền họ ký gửi vào trong đó. Hoặc tiếp theo nữa là họ có thể mua các cái chứng chỉ quỹ hoặc là các cái hợp đồng quyền chọn hoặc hợp đồng chuyển đổi trong tương lai chẳng hạn như vậy. Thì đây cũng là một trong những cái loại hình gọi là đầu tư gián tiếp. Tiếp theo nữa là một số các cái loại hình thức đầu tư gián tiếp khác theo quy định của pháp luật. Vâng, cảm ơn luật sư ạ. Qua cái chia sẻ của luật sư ấy, thì tôi cũng đã hiểu được là thế nào là đầu tư trực tiếp và đầu tư gián tiếp rồi. Tuy nhiên thì để rõ hơn thì luật sư có thể phân biệt hai cái hình thức này không ạ? Dạ vâng. Cái điểm giống nhau của hai cái hình thức đầu tư này là cả hai hình thức đầu tư này đều là chúng ta phải khẳng định đây là đều là hình thức đầu tư được pháp luật thừa nhận. Và cả hai cái hình thức này đều là cái thông qua cái cách thức là nhà đầu tư góp vốn, bỏ vốn vào đầu tư tại thị trường Việt Nam và cùng chung một cái mục đích là sinh lời.
Thì đây là những cái điểm giống nhau cơ bản nhất của hai cái hình thức này. Đó. Thế còn xét về các cái điểm khác nhau thì thứ nhất là chúng khác nhau về cái quyền kiểm soát trong các cái hoạt động của doanh nghiệp. Thì như tôi đã nói trong cái vấn đề đầu tư trực tiếp thì nhà đầu tư sẽ trực tiếp có cái quyền đứng ra để mà cái quyền của họ sẽ tương ứng, cơ bản được hiểu rằng tương ứng với là cái số phần vốn góp của họ góp vào trong cái tổ chức đó, trong dự án đó. Đấy, và cái quyền đó là cái quyền đối với lại cái nhà đầu tư trực tiếp thì cái quyền đó là quyền trực tiếp họ nắm được trong tay và có cái quyền là tương ứng với là cái số phần vốn góp của họ. Thế còn nhà đầu tư gián tiếp thì lại không. Cái sự khác biệt thứ hai đây là về trách nhiệm. Đấy. Thì đối với lại nhà đầu tư trực tiếp thì cái trách nhiệm đương nhiên rồi nó sẽ tương ứng với lại cái quyền, thì cái trách nhiệm của họ cũng sẽ cao hơn so với lại cái nhà đầu tư gián tiếp. Đấy, bởi vì họ sẽ là người trực tiếp quản lý cũng như được kiểm soát sử dụng nguồn vốn góp của họ vào trong công ty. Đấy, cho nên là cái quyền mà chúng ta gọi là cái quyền kiểm soát nội bộ nó sẽ cao hơn với lại các nhà đầu tư gián tiếp. Còn đối với nhà đầu tư gián tiếp ấy, thì nhà đầu tư gián tiếp sẽ chịu trách nhiệm nó ít hơn so với là nhà đầu tư trực tiếp, bởi vì là họ chỉ góp vốn vào trong cái tổ chức đó mà thôi, chứ không thực hiện cái quyền quản lý doanh nghiệp, quyền quản lý tổ chức. Thế cho nên là xét về mặt trách nhiệm thì họ chỉ chịu trách nhiệm trong cái phần vốn góp của họ mà thôi. Chính vì vậy cho nên chúng ta nói là câu chuyện là cái trách nhiệm của nhà đầu tư gián tiếp thì nó sẽ thấp hơn, ít rủi ro hơn nhà đầu tư trực tiếp, là như vậy. Vâng, cảm ơn chia sẻ của luật sư ạ. Thưa quý vị khán giả, vừa rồi thì luật sư Dương Văn Thực đã chia sẻ cũng như phân tích rất cụ thể những cái loại hình đầu tư hiện nay theo quy định của pháp luật Việt Nam. Vậy thì để tiếp nối chương trình, ban biên tập của chương trình có chọn ra một số câu hỏi liên quan đến chủ đề ngày hôm nay thì mong luật sư giải đáp giúp ạ. Dạ vâng, tôi rất là vui lòng và sẵn sàng để giải đáp các thắc mắc của các bạn. Vâng. Vậy tôi xin phép được đọc câu hỏi đầu tiên của bạn khán giả gửi về chương trình như sau ạ. Câu hỏi thứ nhất: kính chào công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Về lĩnh vực đầu tư thì công ty có thể cho tôi biết FDI là gì được không ạ? Tôi xin cảm ơn ạ. Vâng, FDI theo tiếng Anh đó là cái từ viết tắt của cái từ Foreign Direct Investment, được hiểu là đầu tư vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam. Cái vấn đề này được hiểu là cái nhà đầu tư đây có thể là cá nhân, cũng có thể là tổ chức ở nước ngoài. Tổ chức ở đây thì không bắt buộc có phải là pháp nhân, mà cũng có thể là tổ chức mà không phải là pháp nhân nước ngoài đi đầu tư vào Việt Nam. Thì họ sẽ mang vốn, tức là chuyển tài chính từ nước ngoài vào Việt Nam để đầu tư. Đấy. Thì khi mà đầu tư vào Việt Nam đây thì họ có thể thực hiện thông qua việc là thành lập các cái tổ chức thực hiện dự án là công ty để đứng ra quản lý thực hiện dự án đó, hoặc có thể là thực hiện các cái dự án mà không thành lập công ty. Chúng ta hiểu nôm na là như vậy. Đấy. Và họ có cái quyền hoạt động đối với những cái lĩnh vực mà thuộc cái diện mà tiếp cận thị trường một cách đơn thuần, mà không cần phải có những cái điều kiện nó quá ngặt nghèo. Đối với những cái mục tiêu thực hiện dự án, tức ý tôi nói là cái sự tiếp cận thị trường về cái ngành nghề hoạt động đấy, là họ đáp ứng được các cái điều kiện theo quy định của pháp luật Việt Nam thì họ sẽ được phép hoạt động tại Việt Nam. Thế còn những cái lĩnh vực, những cái ngành nghề cấm thì nhà đầu tư nước ngoài sẽ không được hoạt động. Và cuối cùng là cái việc mà vốn đầu tư nước ngoài này của các nhà đầu tư nước ngoài, mục tiêu cuối cùng họ hướng tới đây là muốn đạt được cái, có thể tất nhiên là không hoàn toàn, nhưng mà cơ bản chúng ta hiểu rằng là họ muốn đạt được cái mục tiêu lợi nhuận. Thì đây chúng ta hiểu nôm na tổng thể về đầu tư FDI là như vậy. Dạ vâng. Và theo như tôi được biết thì hiện nay thì trên thị trường các doanh nghiệp FDI ở Việt Nam cũng khá phổ biến đúng không ạ? Dạ vâng. Vâng. Vậy thì tiếp sau đây tôi xin phép được đọc câu hỏi thứ hai để mong được sư giải đáp giúp bạn khán giả đã gửi về chương trình ạ. Câu hỏi thứ hai: tổ chức kinh tế được nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào theo hình thức góp vốn, mua cổ phần hoặc mua phần vốn góp thì sẽ cần thực hiện thủ tục gì ạ? Mong được sư giải đáp giúp ạ. Từ câu hỏi của bạn ấy thì tôi xin giải đáp như sau. Căn cứ theo quy định tại điều 66 nghị định số 31/2021 thì nếu như cái trường hợp mà công ty của bạn thuộc trường hợp là phải tiến hành cái thủ tục đăng ký góp vốn mua cổ phần, mua phần vốn góp và được quy định tại khoản 2 điều 26 luật đầu tư năm 2020 ấy. Đấy, thì cái tổ chức kinh tế, tức là cái công ty của bạn ấy sẽ phải nộp cái hồ sơ để tiến hành đăng ký thực hiện cái thủ tục là đăng ký góp vốn và mua cổ phần.
tới cơ quan đăng ký đầu tư có thẩm quyền. Thế còn trong trường hợp thứ hai là nếu cái trường hợp mà cái chuyển nhượng phần vốn góp của công ty bạn ấy mà không thuộc cái quy định tại khoản 2 điều 26 luật đầu tư năm 2020 ấy, thì công ty bạn là sẽ phải thực hiện cái thủ tục là thay đổi cái thông tin về thành viên ở trên giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp. Đấy là cái bước đầu tiên. Thế còn sau khi mà điều chỉnh xong cái thông tin thành viên trên giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp ấy, thì nếu như mà cái trường hợp chuyển nhượng của các bạn nó thuộc cái trường hợp bắt buộc phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ấy, thì công ty bạn sẽ phải tiến hành xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cấp mới. Thế còn nếu mà không thuộc cái trường thuộc diện phải xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư thì cái việc mà các bạn thực hiện thay đổi đăng ký kinh doanh, tức là đăng ký thông tin trên giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp ấy, là thay đổi các thông tin gì? Thay đổi thông tin từ thành viên cũ sang thành viên mới, và cái tỷ lệ vốn góp của thành viên mới sang thành viên cũ, từ cơ bản như vậy là xong. Đấy. Thì cũng sẽ không phải thực hiện cái thủ tục xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư mới. Dạ vâng, cảm ơn câu trả lời luật sư ạ. Thì chắc hẳn là quý vị cũng đã rõ hơn về cái hình thức đầu tư này rồi đúng không ạ? Vâng, kính thưa quý nhà đầu tư, thì chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK với chủ đề các hình thức đầu tư theo quy định pháp luật Việt Nam hiện hành đến đây xin kết thúc. Xin cảm ơn luật sư Dương Văn Thực đã đồng hành cùng chương trình ngày hôm nay và chia sẻ những kiến thức quý báu liên quan đến đầu tư cho quý nhà đầu tư được biết ạ. Cảm ơn Thùy Dương, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi chương trình. Tôi hy vọng rằng những kiến thức mà công ty luật TLK chia sẻ nó sẽ hữu ích với quý vị, và rất mong là sớm gặp lại quý vị ở trong chương trình tư vấn pháp luật lần sau. Kính thưa quý nhà đầu tư, qua chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK ngày hôm nay, nếu quý vị có vướng mắc liên quan đến các loại hình đầu tư theo quy định pháp luật Việt Nam hiện hành, hay cần tư vấn chuyên sâu và cung cấp các dịch vụ pháp lý khác liên quan đến lĩnh vực đầu tư hay là lĩnh vực doanh nghiệp, tố tụng, dân sự, kế toán thuế hay là xúc tiến thương mại, thì hãy liên hệ với chúng tôi qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc qua email info@tlklawfirm.vn, hoặc là comment trực tiếp dưới video này thì chúng tôi sẽ trả lời quý vị trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra, TLK rất mong nhận được sự quan tâm và ủng hộ của quý vị. Đừng quên ấn like, chia sẻ video này và đăng ký kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK, và chúng tôi sẽ trở lại với những video mới hơn, hấp dẫn hơn nữa. Và xin chào và hẹn gặp lại ạ. Xin chào quý vị khán giả.